thẹn thùng làm chi ngốc ơi, anh đừng đi đâu mình ơn. Mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má em đã kêu tao mày cua dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tiếc giờ tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trời đã cho con chàng trai dễ thương. Vui lên đi gì không có nên lo chi, thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba do đi khắp thế gian này chơi, anh muốn đi đâu em cũng chiều anh tới đó. Có hai bàn tay trước giờ em chưa nắm ai, anh cũng như tình đầu vì dù em thương anh quá. Hai ba do em muốn sống bên cạnh anh, vui hết hôm nay nhạt mặt buồn ngày mai vui tiếp. Đón anh về quê sẽ ăn được nhiều món ngon, trái đất không ngừng quay tròn thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Chỉ cho đó hư thân anh ơi, phải chăng cuộc đời này còn dài mà chưa có bầu. Nghe lời em suy nghĩ đi người ơi, xanh xanh trên bầu trời ta hát ca muôn lời. Có anh có em bên đời, mình
cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhặt hoa trông giống như thiên thần, lòng nằm bên đây muôn cùng em vui đùa và hát ca la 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 la. Mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là nắng rào nào phải gió bay qua? Có phải em là sương mờ mà giăng kín lối đi? Cảm mình say nắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trầm thương trầm nhã mong chờ tổn thương. Đám cưới bên đàn tưng bừng làm anh thấy xôn xao, cố gắng anh cày năm nay để năm sau cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp coi mắt em rồi, mâm trái cây trầu cao chúng ta cùng cất nghiền. Anh chị ơi đứa nhỏ mà nghe này, mẹ rằng rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cúi cho đổ, em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố. Con xuống tinh lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ, mệt mỏi lo con anh bước lại thành phố. Nơi yên bình vẫn là đất miền Tây, nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ. Nên anh ơi nơi đây có em chờ, yeah. Đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, rụng đồng nhà em bao la và bát ngát, anh chịu hợp tác thì hai ta cùng phiêu bạc. Mời em đi về quê anh, chiều xuống bàn lao
ta đó ngoài hồ cá mình cùng ca. Được nhìn em luôn tươi vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh ra sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bài thiên địa, nhị bài cầu địa, phụ thể giao bài đêm nay ta sẽ ta bài. Quê mình chân chất, đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng là anh thân nhất, lũ nhóc lan bên dám qua đây anh công tất. Làm dâu miền Tây không khó nhưng không phải dễ, chỉ cần gật đầu anh nói luôn cho phải lễ. Bà con nói sớm họ bảo em tài ghê, một đời yên ấm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi, dậy đi, dậy ăn cái chi cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca. Ngồi trà đá ngoài hồ cá mình cùng ca. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh ra sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bài thiên địa, nhị bài cầu địa, phụ thể giao bài đêm nay ta say ta bay. Qua ngàn vạn năm giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh nói với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh ra sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bài thiên địa, nhị bài cầu địa, phụ thể giao bài đêm nay ta say ta bay. Thank you.
em xui em xui cho anh xin cái em xui. Rồi dạ. Rồi mời cái bạn chồng mình thấp thấp đi xuống cho con luôn nha. 2 3. Em xui em xui nhìn đây con đỡ lại con đi. Sẽ phải trải qua những khoảnh khắc tuyệt vời. Và Kim Ngân nghĩ rằng một trong những khoảnh khắc tuyệt vời ấy chính là tìm được một nửa yêu thương của cuộc đời mình và cùng vun đắp hạnh phúc gia đình. Và sau một khoảng thời gian dài quen biết tìm hiểu thì ngày hôm nay ngày 3 tháng 12 năm 2022 cũng nhằm ngày 10 tháng 11 năm Nhâm Dần, cô dâu Thúy Vi và chú rể Văn Dương đã quyết định ghi tên mình lên những cánh thiệp hồng cũng như là mời đến đây tất cả quý vị. Và sự có mặt của tất cả quý vị ngày hôm nay là một niềm vui, niềm hạnh phúc rất là lớn lao dành cho cô dâu Thúy Vi cũng như là chú rể Văn Dương. Thì Kim Ngân cũng xin phép được thay mặt cho cô dâu và chú rể cũng như là anh em nhạc sống Quốc Duy xin được gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành nhất vì đã dành chút thời gian quý báu vàng bạc của mình đến chung vui cùng bữa tiệc ngày hôm nay ạ. Dạ, và không đợi quý vị đợi chờ lâu hơn nữa, mời quý vị cùng nâng cao những ly bia, ly nước ngọt của mình lên và cùng hướng mắt về sân khấu để chào đón cô dâu Thúy Vi và chú rể Văn Dương sẽ cùng tiến về sân khấu ạ.
của ngày vui của hai cháu. Chúc có gì hơn, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mời anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Trong một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quay đi trên con đê vui ghê. Rình rang phao nâu rong ràng từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết sống làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hàng ngày đi qua nhà em xin cách tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt bùi mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tò te tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Trong một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quay đi trên con đê vui ghê. Rình rang phao nâu rong ràng từ đây tiếp sẽ theo cha. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết sống làm sao, dù cho có sang giàu. Nên anh về anh thưa má ba, hàng ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao trời anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt bùi mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tò te tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Trong một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quay đi trên con đê vui ghê. Rình rang phao nâu rong ràng từ đây tiếp sẽ theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly. Vòng tay phu thế nâng chén rượu tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi. Để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Trong một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới đây mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ. Bóng kiên vàng bạc nặng cổ. Người
người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai ạc mong một mai anh tôi mang theo điệu hồ. Chiếc nhẫn vàng ngồi vui qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly
sướng đến mai sau. Đừng là sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trái tài gây sắc đôi mình là nhất, làng trên xóm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tính chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em mà liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi vui quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quy thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Yêu nhau ô ô anh khóc đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm dâu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Biến đầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, cầu tre gặp kênh mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dèo đi. Ô vui quá xa từ nay hết em. Sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Thưa má, thưa bà,
nữa chưa? Đây. Chịu đây về chú chị, biết chịu đây còn nhiều hơn hết. Ông Sáu xin gửi đến cho cặp quyên ương này một nhạc phẩm Nhẫn Cọ Cho Em.
chụp hình nhiều nhất. Nghe đứa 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 nhìn máy này giùm em luôn nha. Ok. Bữa nay mà chui chụp hình quá trời luôn. Sớm chiều ngày chỉ dâng lâu, thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Ngày mai đám cưới, ngày vui nhất trong cuộc đời. Nên nghĩa phu thê duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng, ai cũng ngày chờ đêm mong. Đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày được mong. Thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu. Thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Đám cưới ngày vui nhất trong cuộc đời, nên nghĩa phu thê duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng ai cũng ngày chờ đêm mong. Đôi lửa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày đơm bông. Nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu. Thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu. Thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ dâng lâu. Thắm tình trầu cau xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi. Chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Trời ơi, mời mọi người đăng ký luôn mọi người ơi. Rồi, nhìn đăng ký cho mọi luôn nha. Nhìn đăng ký 2, 3, kịch yêu 2, 3. Ok, nhìn đăng ký à. Ok, chị luôn, sát sát luôn. Đúng rồi, đăng ký luôn chị ơi. Rồi, nhìn đây giùm em nha, 2, 3. Ok. Rồi, ok. Nhìn đây giùm em luôn nha. Nhìn đây giùm em luôn nha. Chị ơi, nhìn đây giùm em luôn chị ơi. 2, 3, chị ơi, nhìn đây lên rồi chị. Thank you.
khép nép từ biệt mẹ cha. Phận em là gái như giọt mưa xa, một lần e lệ bước lên xe hoa, khép trang nhật ký đôi dòng viễn mơ thôi chăn gối lè gửi lại giường xưa, hương đào ngây thơ ủ dùng cho nhé long lanh ngấn lệ đôi má xuân thì hương trinh rờn rợn. Thôi bàn học cũ sách vở từng năm, nhớ người tóc xoa ôn bài dưới trăng, gửi khu vườn nhỏ gửi lại mộng mơ những lần hẹp chuyện tình ngây thơ ngây thơ. Thôi chăn gối lè gửi lại giường xưa, hương đào ngây thơ ủ dùng cho nhé long lanh ngấn lệ đôi má xuân thì hương trinh rậm rậm tà áo vô quy. Phận em là gái như giọt mưa xa, một lần e lệ bước lên xe hoa, khép trang nhật ký đôi dòng viễn mơ thôi chăn gối lè gửi lại giường xưa, hương đào ngây thơ dùng cho nhé long lanh ngấn lệ đôi má xuân thì hương trinh rợn rợn tà áo vô quy. Thôi bàn học cũ sách vở từng năm, nhớ người tóc xoa ôn bài dưới trăng, người khu vườn nhỏ người lại mộng mơ những lần hẹp chuyện tình ngây thơ ngây thơ. Thôi chăn gối lè gửi lại giường xưa, hương đào ngây thơ. Chưa bà chú bà cố chưa bà cố bà cố bà cố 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 nhắm cố đi cố cố gì ngày ngày con vui xứng giá coi con mời bà nội ơi. Không nó nói đi vòng vòng đi, nó cô hai đi. Mình nói do con gió thì cô hai. Đi ra cho bác hai đi ra. Gì vậy? Chúc qua hai cháu rồi trăm năm hạnh phúc vậy đây ha. Cái gì vậy hả? Ngày mai là ngày vui của con thì năm có chuẩn bị quà tặng bên đây. Bên đây. Ngày, con cũng đã có quà. Ba lấy về con ba. Nội cho con cái gì? Món quà. Mẹ nội nội ra nội cho nội đem vô đi nội. Thôi ông nội nhâm nhi cái đi. Ba già. Ba già. Ông nội đeo vô đi. Nội mở ra nè. Để ông nội ông nhâm cái hả?
cũng nhắm. Rồi, nhận ly lại luôn nè mẹ ơi. Đúng rồi. Có bạn nào nữa cầm nè. Từ từ, nào cho nhận từ từ, từ. Đại đại con xíu. Rồi, cô dâu đưa tay ra. Đưa tay ra đi con, tay nào. Để lên đây. Từ từ, chị thấy rồi. Mai thì coi như gã ấy thì tôi làm cái chút đỉnh cho con đó, con siêu có trọng. Cô dâu vừa quá bà xui ơi. Tôi lên đi cho nên tôi lên đi sao? Dạ. Thấy cũng tội. Đang quên. Dạ. À, cô ngồi cái ghế đó đi cô ngồi cái ghế đó. Giờ là bác Tư. Hồi nãy thì ngồi cái ghế đó cô ngồi vô vô. Còn cô bác nào ngoài mấy anh. Mấy anh nào cũng ngồi vô vô. Ai có quà cho cô cho cháu thì cứ vô cái cho đi trong đây nè. Được. Rồi. Cháu cho vô. Bà Tư đâu bà Tư bà năm mà mấy bà đâu cô chưa cho. Xài quá. Rồi đứng lên làm thủ tục luôn, nhắm lên luôn nè. Lên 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 rồi. Dạ đang vậy đó. Giờ chị đi. Em nhờ nó ăn mà. Rồi xong rồi. Rồi cô ơi, giờ con nhờ con bắt đầu vô tình hồn cho cô. Vô cho đi, thôi vô cho đi. Đợi lại từ từ nha, từ từ. Đợi em xíu nha. 2 3 nhìn đây đi. Ok rồi, cảm ơn anh. Cho thứ tư cốc vô. Nhìn đây luôn chị ơi. Nhìn đây luôn nha. 2, 3. Mời anh cốc cả. Dạ rồi ok. Quân cốc tôi đi. Lá cà bỏ anh nè. Dầm qua đi. Có một cà. Có con tre nữa. Rồi bà Năm ơi, bà Năm coi vô đi. Rồi nhìn đây luôn chị ơi. Chị đứng sấy sấy của dâu ơi. Nhìn đây luôn. Đúng rồi. Nhìn đây luôn nha. 2, 3. Cô bà cũng có biết. Phân mới chết vô. Rồi, okay. Cô hai hay gì? Cô hai hay gì? Ba năm quay qua ba năm rồi. Rồi, nhìn đây luôn, nhìn đây luôn bà. Rồi, nhìn đây luôn bà xui ơi, nhìn đây luôn bà xui ơi. Cô dâu ơi, nhìn đây luôn cô dâu ơi. Cô dâu ơi, nhìn đây luôn bà. 2, 3, từ từ, đợi xíu. Uống hết thì nhăn. Rồi, nhận đi lại cô dâu ơi, nhận đi lại giùm anh. Ok. Rồi bà xui ơi, sát vô xin tấm hình luôn bà xui ơi. Không. Rồi nhận đi lại luôn cô dâu. Rồi xây qua đây luôn. Đây là vui, có quà cho cháu. Mời chú ba đi dụ. Chú ba càng luôn nha chú ba. Rồi nhìn đây luôn.
ba cá luôn nha. Sáng nay còn mình không được. Chị bán bỏ cho chị bỏ. Chị dốc à. Món nào bự nhất á. Món nào dễ chơi vô. Đó, 150 chị cảm tiếp nhận nhìn ra đây giùm em của luôn chị. Rồi, nhìn ra đây luôn à. Bà Xu nhìn ra đây luôn à. Ông Xu nhìn ra đây luôn à. 2, 3. Con nào? Rồi vậy tiếp nhận nhìn đây luôn anh ơi. Cô dâu ơi, nhìn đây luôn cô dâu ơi, bà Xuôi ơi, ông Xuôi ơi, hai bà. Em cảm ơn. Rồi nhìn đây luôn anh trai và xuôi nhìn đây luôn cô dâu xem người qua đó cô dâu đúng rồi nhìn đây cô dâu anh trai 2, 3 rồi cảm ơn ạ. Rồi nhìn tiếp nhận nhìn ra đây luôn chị ơi. Rồi ông xuôi nhìn đây luôn mà xuôi nhìn đây luôn mà anh có sát kêu vợ luôn anh ơi. Rồi nhìn đây giùm em luôn nha. Rồi ông xuôi nhìn đây giùm em luôn nha. Rồi ok giữ nguyên nha. 2, 3 Ok, chị ơi, chị tôi rồi đó chị đi. Bà ngoại là bà ngoại đi được. Ok, tiếp để là ông bà ngoại rồi đi. Không có ngồi thì nó nằm cũng ngồi được. Ai chuẩn bị nói thông báo là con phải nói. Con ba vô ngồi. Rồi, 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 rồi. Lên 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 chín giờ là dưới là tám hai bốn giờ sẵn là 9 giờ dưới dàn trai là ở đây gì chúng ta xuống dưới khoảng chừng 45 phút vào hoặc là một tiếng trở lại là 8 giờ bà con mình phải có 7 giờ rồi 7 giờ mới tập trung đây rồi cái buổi nghe ra có giải vậy là cái rắc giùm anh luôn nè cho thấy cái rắc nè cô dâu nhìn ở đây luôn cô dâu ơi. Ông Xuôi bà Xuôi nhìn ở đây con luôn nha. 2, 3 cô tươi nha cô đứng đó nha rồi trao tay luôn cô ơi nhìn đây con luôn cô ơi. Ok cô tươi bà Xuôi ơi nhìn đây luôn bà Xuôi ơi bà Xuôi ơi Xuôi nhưng mà bây giờ ông nội ông ngoại chú ai cũng được thôi tình tiết thôi chứ được rồi ra cái này công chứ. Em dâu biết không đứng ngồi.
con đời con thơ trường, giữ gìn tiếng sạch trong danh giá ta tùy chung. Học hành đi nghe con gái mẹ ngoan, mai kia mốt nó còn đi lấy chồng, dăm ngàn thân gái đục trong một lần sẽ hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong lòng. Từng giọt nắng chiều xuống hết con đường em thấy lá yêu hoa thêm cũng yêu anh rồi. Dù đường phố sao lắm bao người nhưng em chỉ nhớ anh thôi, vì em đã yêu anh rồi. Vượt cả ngàn trùng xa đi đến khắp cung đường, em sẽ nắm tay anh đi khắp nơi trên cả thế giới này. Mặc kệ dòng người qua, ta cứ sống khiêm nhường, chỉ xin một lần yêu sao cho xứng đáng một đời người. Cho anh mong sao anh sang ghé lấy, dù thời gian bao nhiêu năm em vẫn yêu anh thế đây. Hỏi thế gian có ai yêu anh bằng em này, dù là lời chẳng nhiều cũng chẳng hề cầu kỳ, nhưng tình yêu em trao cho anh như biển rộng. Và đừng bận lòng làm gì về những âu lo trong đời, vì chỉ cần lo em thôi, còn những thứ khác